Xin chào các bạn. Hôm nay mình đang đứng ở Dầu Tiếng, Bình Dương. Ngay cái rừng cao su này mới vừa nghe một người bà con ở đây kể một cái câu chuyện rất là cảm động nhân văn, nên muốn kể lại cho các bạn nghe. Khoảng thập niên 80 thì có đôi vợ chồng nghèo ở miền Bắc. Cái thời đó thì miền Bắc còn nhiều khó khăn lắm. Cái gì cũng thiếu, cái ăn cũng không đủ. Thế là hai vợ chồng quyết định bỏ cái làng quê khăn gói vào trong miền Nam để mà lập nghiệp, mong tìm được một cái cuộc sống tốt hơn. Thì họ dừng chân lại Bình Dương, ở cái tỉnh Bình Dương. Họ chọn một cái xã nhỏ ở huyện Dầu Tiếng để mà ở lại. Lúc đó thì đất đai ở đây còn nhiều lắm, chỉ cần ai siêng năng thì cứ khai khẩn mà làm, chứ không có cần phải bỏ ra số tiền lớn để mà mua như bây giờ. Hai vợ chồng này ngày đêm cần cù, rồi dựng nhà lên, khai phá đất hoang. Họ bắt đầu trồng cao su. Ban đầu thì cực khổ lắm, nhưng mà mấy năm sau thì cao su bắt đầu lớn dần lên, và tới cái thời điểm mà để cạo mũ thì họ cũng lấy công làm lời, họ tự cạo mũ rồi bán, rồi khi mà khá lên thì họ thuê cái người cạo mũ, và bắt đầu đồng tiền chảy vào, vì cái giá mũ cao su lúc cái thời đó rất là cao. Đỉnh điểm thì có những lúc là mỗi tháng họ thu về hàng trăm triệu đồng. Ngoài phần mũ cao su từ đất của mình thì họ còn đứng ra thầu rồi mua bán mũ cao su cho cả cái xã đó luôn. Từ một đôi vợ chồng nghèo, bây giờ thì họ đã trở thành đại gia cao su. Khoảng đầu năm 2000, ở bên ngoài miền Bắc thì có đôi vợ chồng, đứa cháu nghèo, đứa cháu này là đứa cháu bên vợ, làm ăn chẳng đâu vào đâu, không có việc làm gì hết. Thì thấy người mợ ở trong miền Nam khấm khá lên, thì hai vợ chồng trẻ này liền khăn gối vào Bình Dương để mà mong đổi đời, và nhờ cái người mợ giúp đỡ cái thời gian đầu. Thì cái ông đại gia cao su này và cái người vợ thương tình và cho họ một cái miếng đất trong cái vườn của họ luôn. Rồi đôi vợ chồng trẻ đó thì dựng cái căn nhà nhỏ để ở, rồi cùng nhau chăm lo vườn cao su cho ông ấy luôn. Nhưng cũng chính từ đây thì cái bi kịch bắt đầu. Người đàn ông đại gia này lúc này là hình như là 50 mấy tuổi rồi, tóc đã điểm bạc, nhưng mà trong lòng lại rung động với cái cô cháu dâu mới ngoài đôi mươi. Ban đầu thì chỉ là tiện đường, rồi ông chở cô đi chợ, đi mua đồ cho gia đình, lo cái chuyện mũ cao su. Nhưng rồi qua những cái buổi sáng sương giăng trên rừng cao su, những cái hàng cây cao su thẳng tắp, họ bắt đầu có những cái nhìn lâu hơn, những cái câu chuyện thì thầm nhiều hơn, và lửa tình âm ỉ cháy lên từ lúc đó. Lúc đó thì cái người vợ cả một hôm thì bắt gặp chồng mình cùng với cái cô gái trẻ đang tình tứ trong rừng cao su. Bà nổi cơn ghen tuông, làm loạn cả một vùng. Ông lén lút đưa cái cô gái trẻ đi nơi khác ở. Tại vì lúc đó ở cái làng đó thì người ta đều biết cái chuyện này. Cho nên mà ông thương cái cô gái này quá, cho nên ông không có bỏ được. Và cô gái này cũng thương ông. Nghe người ta nói là thương ông bởi vì ông có tiền. Rồi khi mà người ta biết đồn ra nhiều quá đó, mang cái tiếng này tiếng nọ nhiều quá, gặp ở quê mà người ta đồn thổi dữ lắm, thì cuối cùng ông đưa cái cô này đi một cái tỉnh khác ở. Rồi ông thì sống hai nơi, vài ngày ở với vợ lớn, vài ngày thì ở với cái cô tình trẻ này. Trong khi đó thì cái cậu cháu trai là chồng chính thức của cô gái trẻ kia. Thật ra nói chồng nhưng mà ở miền Bắc thời đó thì hai người này cũng không có làm hôn thú, chỉ là đám cưới thôi chứ không có làm hôn thú. Cái người chồng này lúc đó đau khổ vô cùng. Người vợ trẻ phản bội, gia đình thì tan nát, thì anh ta buồn bã, rồi bắt đầu đi nhậu nhẹt, đêm nào cũng say rượu, rồi lang thang giữa rừng cao su, rồi khóc than cho cái số phận của mình. Cuối cùng thì anh ta không chịu nổi nữa, anh ta quyết định mua vé máy bay trở về quê cũ ở Hà Nội. Mà quý vị biết không, cái thời đó ở những cái vùng quê ở miền Bắc thì con gái nếu mà quá 20 tuổi thì người ta đã gọi là ế, cho nên đàn ông tìm vợ rất là dễ. Nhất là những cái chàng trai Bắc mà vào Nam lập nghiệp rồi trở về miền Bắc thì họ được đánh giá rất là cao, vì họ ăn mặc khác nói năng có vẻ rành rẽ thì càng được coi trọng hơn. Và chỉ trong vòng có vài tuần lễ thì cái anh này gặp một cô gái chỉ mới 18 tuổi, xinh đẹp. Họ nhanh chóng là kết duyên vợ chồng. Đám cưới cũng diễn ra giản dị nhưng mà đầy đủ.
Rồi sau đó thì anh đưa cái cô gái vào Nam, trở lại cái huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương để mà làm cao su với anh ta. Từ ngày cái cô cháu dâu rời bỏ cái người chồng trẻ để theo cái ông đại gia đó, thì cái câu chuyện ở cái vùng cao su Bình Dương trở thành cái đề tài bàn tán râm ran khắp ở cái xã đó luôn. Người thì thương cho cái cậu chồng trẻ mới có 20 mấy tuổi mà phải chịu cái cảnh là bị vợ phản bội. Người thì trách ông chồng lớn tuổi, tiền bạc đầy nhà nhưng lại để cái lòng vướng vào cái mối tình ngang trái. Có người thì trách cái cô gái trẻ này ham tiền bạc nên lấy một cái người chồng mà lớn tuổi như vậy. Còn riêng cái bà vợ lớn người thì cùng cái ông chồng khai khẩn đất đai rồi trải qua gian khó để mà gây dựng cơ ngơi, thì rất là đau khổ, rồi ghen tuông, rồi vừa lại lo cái cơ nghiệp bị san sẻ cho cái cô gái trẻ này. Nhưng có một sự thật mà bà không thể chối cãi là cái ông chồng của bà đấy từ khi mà say đắm cái cô gái trẻ đã chẳng còn mặn mà với gia đình nữa. Ông ta là chỉ là về nhà là vì trách nhiệm bổn phận với con cái thôi, chứ thời gian mà ông ta ở với cái người tình trẻ mới là cái thời gian mà ông ta hạnh phúc. Lúc này thì cái ông đại gia này cái tuổi đã cao rồi, nhưng mà khi ở bên cạnh cô gái ấy ông thấy mình trẻ lại. Những cái buổi sáng ông chở cô đi dọc cái con đường rợp bóng cao su, hai người vừa đi vừa cười rồi nói chuyện, thỉnh thoảng thì ghé quán nước ven đường uống ly cà phê đen như một cặp tình nhân thực sự. Nghe bà con kể lại thì cái thời điểm đó cái sự nghiệp cao su của ông càng phất lên như diều gặp gió. Nhưng rồi cái gì đến thì cũng phải đến. 2 năm sau, cô gái trẻ mang thai. Cái tin ấy như một cái tiếng sét giữa trời cao su ở vùng đất này. Bà vợ lớn nghe tin thì nổi điên, tìm đến đập phá khóc lóc, thậm chí có lần định kéo họ hàng đến để mà làm lớn chuyện. Nhưng mà cuối cùng bà cũng đành câm nín, vì ông chồng ổng đang làm có tiền và chu cấp cho bà vợ và gia đình quá nhiều. Cho nên bà vợ không có muốn làm lớn chuyện nữa vì sợ mất tài sản của bà ta. 18 năm trôi qua nhanh như một cái chớp mắt. Ngày xưa mũ cao su là vàng trắng, một tháng có thể thu về mấy trăm triệu. Rất là nhiều người ở vùng đó làm giàu lên. Nhưng mà cái thời buổi ngày nay thì mũ cao su không còn giá trị như trước nữa. Cái ông đại gia năm xưa giờ đã ngoài 60, sức khỏe thì yếu dần, tóc bạc phơ, đi đứng phải có người dìu. Cái ánh mắt sắc sảo ngày nào giờ lộ rõ cái sự mỏi mệt. Còn cái cô người tình trẻ năm xưa thì nay cũng đã hơn 40, không còn cái vẻ quyến rũ rực rỡ như cái lúc đôi mươi. Bà vợ lớn thì tuổi tác thì chất chồng, sống lặng lẽ, chẳng còn hơi sức để mà ghen tuông hay là tranh chấp như ngày xưa nữa. Chỉ có một người ngày càng sáng chói, đó là cái cậu con trai của ông và cô người tình trẻ. Cậu không nối nghiệp cao su vì cậu biết cái thời thế đã khác. Ngay từ nhỏ cậu học rất giỏi, được đi học hành tử tế và chọn cái con đường trí thức. Người ta nhìn vào cậu không chỉ vì cái danh con đại gia mà vì chính bản lĩnh, tài năng và trí tuệ mà cậu có. Và rồi khi mà trong gia đình nhen nhóm lại cái chuyện phân chia đất đai, tranh chấp cũ chưa bao giờ dứt. Một buổi chiều ở trong một cái căn nhà gỗ cũ ở trong vườn cao su thì cậu nhìn cha rồi nói như thế này: cha tiền bạc và đất đai có nhiều đến đâu thì bây giờ cha cũng đâu còn sức mà hưởng. Cái cha cần không phải là thêm vài mẫu đất, không phải thêm mấy tỷ đồng, mà là sức khỏe, là sự thanh thản trong lòng. Ông đại gia im lặng, lúc đó thì ông cảm động lắm. Cả đời ông lao vào đất đai, vào tiền bạc, để rồi cuối cùng sức khỏe thì chẳng còn, hạnh phúc gia đình cũng không như ý. Vợ lớn thì không vui, mẹ cậu thì lại luôn tranh giành tài sản. Rồi cậu lại quay sang cái mẹ cậu và nói với mẹ cậu như thế này: con biết mẹ chịu nhiều thiệt thòi, nhưng mà nếu cứ giữ mãi hận thù, mẹ cũng chẳng sống vui được đâu. Con không muốn nhìn thấy mẹ và mẹ lớn ghét nhau, tranh nhau từng chút một. Thì một ngày nọ, cậu quyết định đến thăm bà vợ lớn của cha và cúi đầu chào bà và nói như thế này: con gọi mẹ một tiếng mẹ lớn, con biết mẹ đau đớn suốt bao nhiêu năm, nhưng con xin mẹ vì cha đã già, vì các anh chị cũng đã lớn, mình hãy buông bỏ mà sống cho nhẹ lòng đi mẹ. Thì ba người lớn tuổi, một ông già, hai người đàn bà, bỗng thấy lời nói của cậu con trai trẻ như đánh thức cả tâm hồn của họ. Thưa các bạn, cuộc đời này, tiền bạc có thể khiến con người ta tranh giành, có thể làm tan nát một gia đình. Nhưng rồi năm tháng sẽ chứng minh, đất đai chỉ là phù du, của cải chỉ là hư ảo. Cái mình còn lại chính là sức khỏe, là sự bình an trong tâm hồn.
và là tình nghĩa giữa con người với nhau. Nếu không biết buông bỏ, ta chỉ ôm khổ đau mà thôi. Thời gian thì trôi qua, tất cả những ồn ào, cay đắng, giận hờn ngày xưa giờ chỉ còn là những cái câu chuyện mà người ta nhắc lại trong quán cà phê ven đường, hay trong những buổi chiều lặng lẽ dưới rừng cao su, hay là những người mà đi cạo mũ cao su rồi bàn tán với nhau thôi. Người chồng trẻ năm xưa bị người phụ nữ phản bội, đau khổ từng gục ngã, rồi nhậu nhẹt say sưa, cũng đứng dậy làm lại cuộc đời. Sau khi mà đưa cô vợ 18 tuổi từ miền Bắc vào, họ cùng xây dựng cái tổ ấm. Trải qua bao nhiêu khó khăn, giờ anh ta cũng có 2 đứa con ngoan, một căn nhà khang trang ngay trên cái mảnh đất giàu tiếng này. Đời người dù có những cái vết thương không bao giờ lành hẳn, nhưng thời gian đã cho anh một mái ấm gia đình, một niềm tin để mà sống tiếp. Ông đại gia năm xưa thì sức khỏe ngày một yếu. Những buổi chiều thì ông thường ngồi dưới cái gốc cao su, ngắm nhìn đứa con trai trưởng thành, có trí thức, có tâm, có đức. Ông thầm nghĩ, tiền bạc, đất đai cuối cùng cũng chỉ là phù du. Thứ quý nhất mà mình có được chính là đứa con trai này. Còn cậu con trai thì đã trưởng thành rất là bản lĩnh. Chính là người đã nối nhịp cầu giữa những con người từng oán hận, từng tranh giành. Cậu không cần cây cao su, không cần đất đai, cũng chẳng màng đến của cải cha để lại. Cậu chỉ cần mọi người trong gia đình biết sống yên ổn với nhau, biết trân trọng sức khỏe và tình nghĩa với nhau là cậu vui rồi. Trong một cái buổi tiệc mừng cha cậu bước sang tuổi 70, cậu nhìn mọi người và tuyên bố như thế này: cha, mẹ lớn, chú thím, ai rồi cũng phải đi qua cuộc đời này. Đất đai, tiền bạc chúng ta giữ cũng chỉ là một thời gian. Thứ còn lại cho con cháu sau này không phải là mấy mẫu đất mà là tình nghĩa, là cách sống. Con mong rằng từ nay gia đình mình sẽ không còn hận thù, không còn tranh giành. Hãy sống sao để khi nhắm mắt người ta còn nhớ đến mình bằng những điều tử tế. Cái lúc đó đó, cả căn nhà im phăng phắc, mỗi người đều cúi đầu lặng lẽ thấm thía cái câu nói của cậu. Cha cậu nhìn con trai, đôi mắt già nua rưng rưng và nói như thế này: con nói đúng, cái còn lại là tình nghĩa. Cảm ơn con đã dạy cha một bài học mà cả đời cha mới hiểu. Ngoài sân, những hàng cao su xào xạc trong gió chiều, như chứng kiến hết thảy thăng trầm của bao con người. Câu chuyện tưởng như bi kịch cuối cùng lại khép lại bằng sự dung hòa, bằng một thông điệp giản dị nhưng ý nghĩa. Tôi đi cảm ơn các bạn đã lắng nghe câu chuyện này. Xin chúc các bạn một ngày bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.